một cái khu đất gần nhà mình, cách khoảng 7 phút xe thôi. Mà cái khu này á, tuy là rất là gần nhà của mình nhưng khí hậu của nó lại thật sự khác biệt. Nó lạnh giống như ở Đà Lạt vậy. Hoa này mọc hoang, không có ai chăm sóc, nhưng mà cây hoa nó nở rất là nhiều và không có thấy sâu bệnh gì hết. Mình hay hái cái hoa này khoảng 2 tuần một lần, thì mình hái về mình làm nước ép hoặc là làm trà, làm sữa. Tại vì hoa hồng có tác dụng giảm căng thẳng. Mình uống cái này trước khi đi ngủ thì nó sẽ làm cho mình dễ ngủ hơn. So sweet. You make Wow, yummy. Mình làm tắc ngâm với đường phèn với lại hoa hồng. Thuốc trị ho, tại vì thường khi mình ho thì mình sẽ khó ngủ, do đó mình cho hoa hồng vô để cho nó dễ ngủ hơn. You want it? Close your eyes. Close your eyes. Close. Tap, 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 tap. tap tap. Close. Tap tap tap. Okay, you want some on your face? I need to color you. No, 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 not this one. Put makeup on you. Ah! Say
Lừa sào treo.